Xin chào 500 anh em, chào mừng anh em đã trở lại với channel của mình. Trong chương 240 Black Clover, Dante cùng Vanessa đã tiếp cận Hurt và Hắc Bộc Ngưu, đồng nghĩa rằng sẽ có 2 trận chiến cực kỳ khốc liệt diễn ra. Đầu tiên là trận chiến nhiều duyên nợ giữa Lolo Pekka và Vanessa. Trận chiến thứ hai là giữa team Hắc Bộc Ngưu và Dante. Đúng như mình dự đoán, chương 241 đã khai thác chi tiết trận chiến giữa Asta không trượt một không hình nào. Ok, như mọi khi hãy đến với video phân tích và đánh giá từng chương Black Clover. Chủ đề ngày hôm nay sẽ là chương 241 với tựa đề là trận chiến khốc liệt trên không nhé anh em. Để dễ hình dung về trận chiến, hãy cùng điểm qua tương quan lực lượng hai bên lúc này nhé anh em. Space dĩ nhiên là chỉ có một mình Dante. Thanh niên thích chơi ngông chạy rông chả biết có cao hứng quá không mà phóng thẳng đến căn cứ Hắc Bộc Ngưu đoàn, phân đoàn mạnh nhất Clover thời điểm hiện tại đơn thương độc mã. Trước đây để tấn công kim sắc nhật xuất, Zenon mang theo 2 thuộc hạ, Vanessa thì mang theo 6 đứa. Sự ngạo mạn của đấng quân vương là điều dễ hiểu, cơ mà khinh địch hay tăng sớm lắm anh em ạ. Ở phía Clover, Hắc Bộc Ngưu thiếu vắng 2 pháp sư cực kỳ quan trọng là Chami và Yami. Khả năng hồi phục mana của Chami và đầu óc trai già lắm chiêu của Yami là rất cần thiết trong tình cảnh này. Vanessa với Rose né tránh định mệnh, Gray có khả năng thay đổi thuộc tính ma pháp, Gocher có khả năng nhân bản, Henry có khả năng hút ma pháp và điều khiển căn cứ châu điên. Cộng với Asta, tất cả sẽ tạo thành một combo hoàn hảo. Tuy nhiên tình thế sẽ trở nên khó khăn khi họ cạn kiệt mana, đặc biệt là Henry, nếu thiếu mana cậu thậm chí có thể chết. Vào diễn biến chính của chương 241, sau khi tiếp cận căn cứ, Dante nhận ra ngoài Yami, Hắc Bộc Ngưu còn sở hữu một ma pháp minh vực khác, đó chính là Vanessa. Chúng ta có thể nhận ra thêm một điều nữa, đó là Dante hầu như không hề biết về Asta. Vì sao Spade biết về William và Yami nhưng lại mù tịt với thanh niên tay to Asta, kẻ từng hạ đau ván cả binh đoàn của chính họ ở biên giới. Mình cũng mới hiểu chuyện gì đang xảy ra ở đây nữa anh em ạ. Tabata bò cua nhanh quá nhanh luôn. Mở màn trận chiến như mọi khi vẫn là Asta mạnh mẽ lao thẳng tới kẻ thù. Cậu đồng thời sử dụng hắc chạm để phóng ra những tia hắc khí. Trong video phân tích đánh giá sức mạnh Asta sau time skip, mình đã từng so sánh hắc chạm và ám triển của Yami. Hai tuyệt kỹ này có nhiều nét tương đồng về hình thức và sức mạnh. Đối với ám triển, nó cũng sẽ tuyệt chiêu những ma pháp trên đường bay. Sức mạnh này nằm ở khả năng hút mana của ám ma pháp, tức là khả năng triệt tiêu ma pháp của kỹ năng này sẽ yếu hơn hắc chạm của Asta và tốc độ bay của nó sẽ chậm hơn. Để hình dung đến hắc chạm phiên bản anime, anh em cứ tưởng tượng đến kỹ năng phóng ma pháp Asta từng sử dụng trong Mekong ấy. Về bản chất, để thi triển hắc chạm, Asta sẽ huy động lượng hắc khí từ chi kỷ kiếm, sau đó giải phóng nó. Dường như đó cũng chính là mấu chốt để Asta có thể bay trên thanh kiếm hoặc phóng ra và thu hồi nó về lại. Theo đó, não cơ sẽ điều khiển luồng hắc khí theo ý muốn bản thân, tương tự như cách những pháp sư khác điều khiển luồng mana. Đây là một sức mạnh rất thú vị và mạnh mẽ. Hắc khí sẽ là nguồn năng lượng vô hạn cho Asta thoải mái băm bổ trên chiến trường. Để đối phó với hắc chạm của Asta, Dante sử dụng trọng trường ma pháp nhằm mục đích làm chệch hướng bay của chiêu thức, nhưng nó đã hoàn toàn vô dụng. Khi nhìn hình ảnh này, câu hỏi đầu tiên hiện ra trong đầu mình đó là liệu điều tương tự có xảy ra với ám ma pháp của Yami không? Nếu trọng trường ma pháp vô hiệu với ám ma pháp thì kẻ này Yami lại chuẩn bị có đất dụng võ rồi anh em ạ. Trong cách đặt tên chiêu thức, chúng ta đã nhận thấy Dante nhắc đến cụm từ ma vương hiện thân. Trọng trường ma pháp là ma pháp của bậc đế vương, nó sẽ khiến cho tất cả mọi người phải quỳ gối trước mặt Dante. Nhưng liệu tên gọi này có chính xác là hiện thân của ma vương theo đúng nghĩa đen? Quay trở lại một chút về cuộc đối thoại giữa nhóm Tam Hoàng, Dante đã hỏi Zenon về việc đã làm quen với sức mạnh ác ma chưa. Câu hỏi này ngụ ý là Zenon cũng chỉ mới tiếp nhận sức mạnh ác ma gần đây. Tuy nhiên trong hồi ức của Juno về những kẻ đã đàn áp gia tộc cậu, lúc đó Zenon đã có vết ấn dao keo, tức là vào thời điểm 16 năm trước Zenon đã có thể sử dụng sức mạnh hắc ám. Vậy tại sao 16 năm sau Dante lại hỏi Zenon về việc đã làm quen với thứ sức mạnh đó chưa? Bên cạnh đó, tại sao nhiều năm qua Spade không hề tấn công Clover, họ cũng chỉ tấn công Hurt một lần duy nhất, quăng vào bụng Lolo Pekka một lời nguyền chết chóc và bật vô âm tín từ đó. Những điều trên ngụ ý rằng Spade đang cần thời gian cho việc thức tỉnh sức mạnh. Thời gian này kéo dài ít nhất 16 năm với Zenon. Với Dante và Vanessa có lẽ cũng tương tự như thế. Cũng như Hurt, Spade có thứ bậc phân loại riêng về sức mạnh hắc ám. Họ đánh giá nó bằng phần trăm sức mạnh tối đa có thể vận dụng. Dường như trong hệ thống phân loại này sẽ có một ngưỡng nhất định, nơi mà nếu vượt qua các pháp sư sẽ được phép thiết lập giao kèo với ác ma, và Zenon đã làm được điều đó. Nếu điều này xảy ra thì càng kéo dài, Spade sẽ càng mạnh. Hãy thử tưởng tượng một đội quân toàn thanh niên cỡ như Zenon thì chỉ có sub server game thôi anh em ạ. Với danh nghĩa là một ma vương thì rất có thể Dante chính là người đứng ra thiết lập giao kèo đó cho Zenon. Quay trở lại với diễn biến chương 241, trận chiến chỉ vừa mới bắt đầu, nhưng sự khác biệt về sức mạnh là điều chúng ta có thể nhận ra. Ma pháp trọng trường có điều kiện kích hoạt và tầm hoạt động rất rộng. Thường thì nếu muốn thay đổi trọng lực, thứ gì đó pháp sư phải chạm tay vào vật thể đó,
hoặc cái gì đó đại loại tương tự như thế anh em ạ. Nhưng Dante hoàn toàn thoải mái thay đổi trọng lực của vạn vật. Cách thức hoạt động của ma pháp này tương tự như việc có thể thay đổi hướng lực hút của trái đất, có nghĩa là Dante có thể nhấc bổng một tòa nhà và ném nó đi bất cứ hướng nào hắn thích. Đây chính là một trong những ma pháp khắc chế triệt ma pháp của Asta. Thứ có thể triệt tiêu tất cả các ma pháp hoặc dòng chảy mana, nhưng nó không có tác dụng với những thực thể vật lý. Nếu Dante lấy một tòa nhà đè lên người Asta thì thanh kiếm cùn của Men chắc chắn sẽ bó tay. Điều đó đã được thể hiện ngay trong chương này khi Dante dùng những khúc cây phóng thẳng về phía Asta. Đây chỉ là số lượng dăm 3 cái cây, nếu gom cả khu rừng lại thì kèo này cũng khó nhài lắm đấy anh em ạ. Bằng khí thế hừng hực sau 6 tháng bay lắc ở Hearths, Asta liên tục tung ra những nhát chém nhưng nó đều bị Dante né rất dễ dàng. Trong lúc trận chiến diễn ra căng thẳng, anh em có thắc mắc một điều, đó là làm cách nào Dante có thể né những kỹ năng, các nhát chém, thậm chí né luôn cả thiên thạch đen của Asta, một pháp sư không có mana. Như anh em đã biết, trong chiến đấu các pháp sư sẽ sử dụng khả năng cảm nhận mana từ đối thủ để xác định vị trí, cảm nhận các chiêu thức và ra phương án đối phó. Đây chính là một trong những lý do tạo nên sự khác biệt sức mạnh giữa quý tộc và thường dân. Sẽ cực kỳ khó nhằn nếu chiến đấu tốc độ cao với một kẻ không có mana. Tuy nhiên trong trường hợp Dante, mọi thứ là một thái cực hoàn toàn khác. Hắn có thể dễ dàng chơi đồ với Asta trong khi đút hai bàn tay trong túi quần. Điều này chính là tác dụng của sự cộng hưởng trong sức mạnh hắc ám. Nói cách khác, bằng cách nào đó ác ma có thể cảm nhận được ác ma. Chúng ta từng thấy ác ma linh ngôn có thể cảm nhận sự hiện diện của ác ma triệt ma pháp sâu bên trong Asta. Tức là trong trường hợp của Dante, hắn cũng có thể cảm nhận được điều đó. Tuy nhiên ngay từ phút ban đầu khi gặp Asta, Dante không hề tỏ ra hắn cảm nhận được ác ma cool trong Asta. Điều này có nghĩa là rất có thể Dante cũng biết cách sử dụng ki như Yami. Ki là một kỹ năng dựa vào hơi thở và chuyển động của các cơ để phán đoán hành động, từ đó gia tăng tốc độ phản xạ và chính xác trong ra đòn. Nhìn cũng giống Yami phết anh em ạ. Hai chân đội này khéo lại có mối liên hệ gì đó đây. Sau khi ném Asta xuống mặt đất, Dante xông thẳng vào căn cứ Hắc Bộc Ngưu và ngỏ lời tán tỉnh Vanessa với phong cách của một đế vương. Mình thích thì mình lấy làm vợ thôi, nếu cần đối phương đồng ý luôn. Dante cũng tiết lộ rằng hắn chính là con boss của game này, là kẻ đã đứng sau tất cả âm mưu tàn độc bấy lâu nay. Trước sự ngỡ ngàng vì mới đầu game đã gặp boss, nhóm Vanessa nhanh chóng trấn tĩnh tinh thần và nhận ra đây chính là cơ hội để họ trừ khử kẻ địch. Sau khi Rose trở về với Vanessa thì ngay lập tức Asta dính đòn. Đây chính là sự hạn chế của Rose. Khả năng sẽ chuyển định mệnh của chú mèo chỉ có tác dụng trong phạm vi nhất định. Dường như phạm vi đó là rất hẹp, đồng nghĩa Rose chỉ bảo vệ được những người gần như là bên cạnh nó thôi đấy anh em ạ. Với hai kỹ chó điên cộng thêm kỹ năng chém chết trước mới hỏi chuyện sau, Asta đã kích hoạt thác hình lao thẳng vào Dante với tốc độ cực nhanh. Tuy nhiên ma vương vẫn né tránh vô cùng khéo léo, không cho Asta bất kỳ cơ hội tấn công nào. Trong trận chiến này chúng ta đã thêm một lần nữa được chứng kiến kỹ năng hắc sĩ thiết, cực đại hóa triệt kỷ kiếm, thứ đã bổ đôi pháo đài Space lúc trước của Asta. Nhận thấy sẽ cực kỳ bất lợi nếu kéo dài trận chiến với Dante. Gaucher đã sử dụng đến con mắt bên phải nhân 12 lần Asta với mục đích tạo nên màn hấp diên tập thể đẫm máu. Con mắt phải của Gaucher có tác dụng nhân bản hàng loạt mục tiêu được chọn trong một thời gian cực ngắn, nhưng nhược điểm của nó là ngốn rất nhiều mana. Gaucher thậm chí từng chảy máu mắt khi thi triển kỹ năng này. Với những diễn biến trong chương 241, nếu Dante tiếp tục vui đùa vào nhóm Asta bằng cách né tránh tuyệt đối thì càng ngày Hắc Bộc Ngưu sẽ càng bất lợi. Ma pháp của Vanessa và thời gian thi triển hắc hình của Asta là rất có hạn. Rất có thể trong chương sau, Yami sẽ trở về và giải nguy cho Asta. Tuy nhiên chiến thắng trước ma vương là điều mình chưa nghĩ đến. Chỉ cần không ai bị bắt đi là đã thành công rồi anh em ạ. Vừa rồi chúng ta đã cùng nhau phân tích đánh giá chi tiết chương 241 Black Clover. Hãy nói ra cảm nhận của bản thân ở phần comment. Xin cảm ơn anh em đã lắng nghe. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại anh em ở những video sau của Anime Wiki nhé. Bye!